Russia's attacks on Ukraine's supply lines are intensifying. Ukraine's national railway hasn't buckled. The smell of burnt wire and rubber still lingered in the air around the railway power station on the outskirts of Lviv Wednesday morning, hours after the blaze was extinguished. A group of investigators was collecting debris from the Russian rockets that struck this place the evening before. Now it serves as evidence of Russia's attempts to systematically destroy key infrastructure. The Lviv power station was among 6 railway facilities in central and western Ukraine targeted by Russian forces on Tuesday evening, according to the chairman of Ukrainian Railways Oleksandr Kamyshin. The coordinated strikes briefly knocked out power in parts of the region and caused long delays to more than 40 trains. There were also disruptions on our pumping stations, which are supplying the city with water, Lviv Deputy Mayor Serhiy Kirill told CNN. He said contingency plans were executed to ensure the water supply was not impacted by the strikes. Tuesday's attack marks the latest in a series of recent attacks on the country's infrastructure, with the railway network now one of Russia's key targets. On Wednesday, Russia said it believed any weapons, including NATO equipment, arriving into and moving within Ukraine were targets, according to Russian state-run news agency RIA Novosti. 5 train stations in western and central Ukraine were hit in the space of an hour on April 25. 2 days later, a missile struck a rail and road bridge across the Dniester estuary that links the southern port city of Odessa with the country's far southwest region. Then on Friday, another important railway bridge was blown up near the town of Slavyansk in the eastern Donetsk region. Earlier in April, in one of the deadliest attacks so far, at least 50 people, including 5 children, were killed after Russian forces carried out a missile strike on a railway station in Kramatorsk. Pentagon spokesman John Kirby said Wednesday that Russian forces were attempting to hit what we assess to be critical infrastructure targets out towards the west in Ukraine, including electrical power, transportation hubs, that kind of thing. Kirby said that despite the most recent attacks, the U.S. is still able to flow military assistance into the region, including weapons systems and other materials. The National Railway has always played a crucial economic role in Ukraine, transporting agriculture and heavy industry exports across the country's vast territory. But since the Russian invasion began in late February, the train network has become Ukraine's lifeline to the outside world. It's how weapons, supplies and humanitarian aid get into the country. Mayor Kirill downplayed Russia's attempts, saying he believed it would not have any significant effect on supplies coming from the West. However, he did concede the attacks could hinder Ukraine's trade with the outside world. It may affect the exports of the Ukrainian commodities, which is very critical in these times of the year because we need to take out more than 5 million tons of grain in order to be ready for the new harvest. The network has also been the backbone of global diplomacy and solidarity. When foreign officials, including EU leaders, UK Prime Minister Boris Johnson and US Secretary of State Antony Blinken, have visited the country, they too have traveled in and out by train. It is also a key lifeline to the many that have escaped the fighting. According to Ukrainian Railways, 3.8 million people, nearly 10% of the country's entire population, used trains to get to safety in the first 2 months of the war. For the more than 230,000 Ukrainians working for the railway network, the recent attacks have been a reminder of how dangerous, and vital, their jobs have become. We are worried. When we hear the siren, we have to run to the shelter. Just yesterday, 2 missiles hit nearby, Andrei, A. Các cuộc tấn công của Nga vào đường tiếp tế của Ukraine đang tăng cường. Đường sắt quốc gia Ukraine đã không bị khóa, mùi của dây và cao su bị cháy vẫn còn kéo dài trong không khí xung quanh nhà máy điện đường sắt ở ngoại ô Lviv sáng thứ Tư, vài giờ sau khi ngọn lửa bị dập tắt. Một nhóm điều tra viên đang thu thập các mảnh vụn từ tên lửa Nga tấn công nơi này vào tối hôm trước. Bây giờ nó phục vụ như là bằng chứng cho những nỗ lực của Nga nhằm phá hủy một cách có hệ thống cơ sở hạ tầng chủ chốt. Nhà máy điện Lviv nằm trong số 6 cơ sở đường sắt ở miền Trung và miền Tây Ukraine được các lực lượng Nga nhắm vào tối thứ Ba, theo Chủ tịch đường sắt Ukraine Oleksandr Kamyshin. Các cuộc tấn công phối hợp một thời gian ngắn đã đánh bật sức mạnh tại các phần trong khu vực và gây ra sự chậm trễ lâu dài cho hơn 40 đoàn tàu.
Cũng có sự gián đoạn trên các trạm bơm của chúng tôi, đang cung cấp nước cho thành phố, Phó thị trưởng Lviv Serhiy Kiro nói với CNN. Ông cho biết các kế hoạch dự phòng đã được thực hiện để đảm bảo nguồn cung cấp nước không bị ảnh hưởng bởi các cuộc đình công. Cuộc tấn công hôm thứ Ba đánh dấu cuộc tấn công mới nhất trong một loạt các cuộc tấn công gần đây vào cơ sở hạ tầng của đất nước, với mạng lưới đường sắt bây giờ là một trong những mục tiêu chính của Nga. Hôm thứ Tư, Nga cho biết họ tin rằng bất kỳ vũ khí nào bao gồm cả thiết bị của NATO đi vào và di chuyển trong phạm vi Ukraine là mục tiêu, theo hãng thông tấn nhà nước Nga RIA Novosti. 5 nhà ga xe lửa ở miền Tây và miền Trung Ukraine đã bị trúng trong không gian 1 giờ vào ngày 25 tháng 4. 2 ngày sau, một quả tên lửa đã bắn trúng một cây cầu đường sắt và đường bộ bắc qua cửa sông Dniester liên kết thành phố cảng phía nam Odessa với khu vực xa về phía tây nam của nước này. Sau đó vào thứ Sáu, một cây cầu đường sắt quan trọng khác đã bị nổ tung gần thị trấn Slovian ở khu vực phía đông Donetsk. Trước đó vào tháng 4, trong một trong những cuộc tấn công chết người nhất cho đến nay, ít nhất 50 người trong đó có 5 trẻ em đã thiệt mạng sau khi lực lượng Nga tiến hành một cuộc tấn công bằng tên lửa vào một nhà ga đường sắt ở Kramatorsk. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cho biết hôm thứ Tư rằng lực lượng Nga đang cố gắng đánh vào những gì chúng tôi đánh giá là các mục tiêu cơ sở hạ tầng quan trọng ra hướng Tây tại Ukraine bao gồm điện, trung tâm giao thông, loại thứ đó. Kirby cho rằng bất chấp những cuộc tấn công gần đây nhất, Mỹ vẫn có thể chảy hỗ trợ quân sự vào khu vực bao gồm cả hệ thống vũ khí và các vật liệu khác. Đường sắt quốc gia luôn đóng vai trò kinh tế rất quan trọng tại Ukraine, vận chuyển nông nghiệp và xuất khẩu công nghiệp nặng trên toàn lãnh thổ rộng lớn của đất nước. Nhưng kể từ khi cuộc xâm lược của Nga bắt đầu vào cuối tháng 2, mạng lưới tàu hỏa đã trở thành mạng sống của Ukraine đến thế giới bên ngoài, đó là cách vũ khí, tiếp tế và viện trợ nhân đạo xâm nhập vào nước này. Thị trưởng Kiro đánh giá thấp những nỗ lực của Nga, nói rằng ông tin rằng nó sẽ không có bất kỳ tác động đáng kể nào đối với nguồn cung cấp từ phương Tây. Tuy nhiên, ông đã thừa nhận các cuộc tấn công có thể cản trở thương mại của Ukraine với thế giới bên ngoài. Nó có thể ảnh hưởng đến xuất khẩu của các mặt hàng Ukraine, mà là rất quan trọng trong những thời điểm trong năm bởi vì chúng ta cần phải đưa ra hơn 5 triệu tấn ngũ cốc để sẵn sàng cho vụ thu hoạch mới. Mạng lưới này cũng là xương sống của ngoại giao toàn cầu và đoàn kết. Khi các quan chức nước ngoài bao gồm các nhà lãnh đạo EU, Thủ tướng Anh Boris Johnson và Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã đến thăm đất nước, họ cũng đã đi vào và ra bằng tàu hỏa. Đây cũng là một cuộc sống quan trọng cho nhiều người đã thoát khỏi cuộc chiến. Theo đường sắt Ukraine, 3,8 triệu người, gần 10% toàn bộ dân số nước này, đã sử dụng tàu hỏa để đến nơi an toàn trong 2 tháng đầu của cuộc chiến. Đối với hơn 230.000 người Ukraine đang làm việc cho mạng lưới đường sắt, các cuộc tấn công gần đây đã nhắc nhở về việc làm của họ trở nên nguy hiểm và quan trọng như thế nào. Chúng tôi đang lo lắng. Khi nghe tiếng còi báo động, chúng ta phải chạy đến nơi trú ẩn. Chỉ ngày hôm qua, 2 tên lửa trúng gần đó.